Người ta hay nói actor Việt Nam chất lượng không bằng quốc tế. Tại sao không bằng? Nếu mà cứ nghĩ như vậy thì đến khi nào Việt Nam mình mới có một cái mẫu actor riêng? Hello mọi người, mình tên là Trần Long Phụng. Mình là một toy artist và biệt danh của mình là Bull. Năm nay Bull 29 tuổi, founder của Bull Studio, chuyên thiết kế và sản xuất actor tại Việt Nam. Bull đã có cái đam mê vẽ từ nhỏ rồi, hầu như là ngày nào cũng vẽ hết trơn, cứ thấy cái gì có tờ giấy là lôi ra ngồi vẽ. Đến những cái năm mà lớn hơn thì Bull có mua điện thoại á, mới thấy là tại sao chỉ có một chiếc điện thoại thôi mà mình có thể vẽ đầy đủ màu sắc trên đó. Từ đó là mình đam mê luôn. Có một cái kỷ niệm mà Bull rất là nhớ là có một cái người chị mới nhờ Bull làm một cái mẫu á, để chị đó đem đi in. Sau khi mà chị đó làm xong á, cầm trên tay cái sản phẩm đó thì không ngờ từ một cái hình thiết kế trên máy mà lại làm ra được một cái sản phẩm rất là đẹp như vậy. Và từ đó nó thôi hút Bull muốn tự tay mình là từ khâu thiết kế cho đến khâu sản xuất luôn, làm ra một sản phẩm hoàn chỉnh luôn. Tụi mình ban đầu biết là Bull muốn phát triển mảng art toy á, thì thực sự cũng khá tin tưởng thôi, vì là cũng đồng hành cùng với Bull từ những cái ngày làm 2D thì phong cách của Bull cũng có rồi, nó khá là phù hợp để làm art toy. Cuối năm 2024, Bull có thành lập Bull Studio và chính thức theo đuổi art toy. Thì thật sự là trong cộng đồng mình rất là ít người làm luôn. Ở Việt Nam mình thị trường còn rất là mới. Không có một cái giáo trình cụ thể cũng như là không có một cái quy trình sản xuất nào để sản xuất ra một cái mẫu art toy hết. Tất cả những cái kiến thức đó Bull đều phải tự học, tự tìm hiểu nó ở trên mạng bằng cách là coi video ở tất cả những cái nền tảng, đi cả nước ngoài nữa để mà kiếm cái cách người ta sản xuất ra được cái art toy đó. Nó rất là khó khăn nhưng mà mình phải chấp nhận nó, bởi vì nó là một cái con đường mà ít người lựa chọn. Có thể nói art toy ở trên thế giới thì nó rất là phát triển. Ở Việt Nam mình á, vì là chưa có nhiều bên làm ra sản phẩm nên là khách hàng thì chủ yếu họ cũng đón nhận những cái mẫu art toy đến từ nước ngoài vào Việt Nam mình nhiều hơn. Khi mới bắt đầu làm art toy á, thì Bull hay so sánh mình với những bạn bè quốc tế. Suy nghĩ là không biết là cái art toy của mình nó có đủ chất lượng không, nó có xịn không. Nhưng mà mình làm, mình tiếp xúc nhiều á, thì mình thấy là mỗi đất nước nó sẽ có một cái phong cách khác nhau. Thì mình nghĩ là Bull cũng có thể làm cái mẫu art toy mà nó mang một cái tinh thần của mình và cũng có một cái văn hóa và cái chất riêng của Việt Nam trong đó. Chuyến đi Thái là chuyến đi quốc tế đầu tiên của cả team. Được đi triển lãm quốc tế lần đầu tiên. Bull muốn bạn bè quốc tế có một cái nhìn nó đa dạng về cái văn hóa Việt Nam hơn. Bánh mì nè, cờ Việt Nam, áo dài, nón lá và những cái cô gái người Hơ Mông sao cho đủ 30 mẫu để mà đem đi Thái Lan. Nếu mà Bull thành công ở triển lãm này, đồng nghĩa với việc là Bull đã thành công đem art toy Việt Nam ra ngoài thế giới. Bên team quyết định là sẽ đem 30 mẫu art toy đem qua bên Thái Lan. Team phải chuẩn bị tất cả mọi thứ trong một khoảng thời gian rất là ngắn thôi. Ý tưởng nè, về cái công mà sản xuất á, chỉ trong vòng mấy tuần thôi là Bull phải làm tất cả những cái khâu đó để mà đem qua nước ngoài. Nhưng mà song song đó thì Bull cũng phải chạy job để thiết kế, nói thẳng ra là kiếm tiền để mà lo cho cái khâu sản xuất art toy. Bull thì gần như là mỗi ngày phải ra một mẫu art toy mới luôn. Nhiều khi mình vào trong studio mình thấy Bull cứ ngồi theo thầm một mình như thế, cứ nhìn lên trần thì mình cũng có thể thấy được cái sự áp lực trong Bull. Bull là họa sĩ và là linh hồn của cả team. Mặc dù Bull rất là bận nhưng mà mình cảm nhận được Bull vẫn ý thức được việc sẽ phải luôn luôn mạnh mẽ để là chỗ dựa tinh thần vững chắc cho team. Trước đó một tuần đi Thái á, là mọi thứ nó còn rất là ngổn ngang. Tối nào mình cũng phải thức đến 1-2 giờ sáng để mà làm. Mình rất là mệt. Có những cái cảm xúc mình rất là tiêu cực. Kiểu khóc luôn. Cảm giác bị bất lực á. Trong đầu mình cũng suy nghĩ là không biết là có làm được hay không luôn. Nhưng mà cái nỗi sợ mà lớn nhất á là khi mình đã đem những actor qua nước ngoài rồi á, người ta có xem không, người ta có đón nhận những cái mẫu actor của Việt Nam mình không. Không biết là người ta nghĩ là những cái actor Việt Nam mình nó chỉ như vậy thôi hay sao. Nói chung là những cái suy nghĩ đó nó làm mình còn đau mood hơn rất là nhiều nữa.
Sau đó thì mình đi xuống studio, mình thấy những cái bạn nhân viên của bên mình ngồi làm, xong rồi mình thấy những cái mô hình để trên bàn á, mình sợ bỏ lỡ cái cơ hội đem những cái mẫu actoy ra nước ngoài và tự hào nói nó là những actoy made in Việt Nam. Mình muốn cả team quyết tâm là sẽ làm cho bằng được 30 sản phẩm để mà đem ra nước ngoài. Ngày đầu tiên bước vào cái hội trường, Quá đẹp, quá kinh khủng. mình bị choáng ngợp luôn, bởi vì rất là nhiều những cái gian hàng lớn, gian hàng nhỏ. Ở Việt Nam mình thì mình không tính, tại vì mình đâu có nhìn được xung quanh là ai làm đẹp như thế nào đâu, mình đâu có biết đâu. Mà qua bên đó rồi á, mình phải là hốt hoảng luôn. Khi mà trưng bày lên á, mình cũng bị bất ngờ là có rất là nhiều người đứng ở gian hàng mình xem. Và điều mà khiến cho mình vui nhất á là có những cái artist xung quanh đó tới dành những cái lời khen rất là tích cực. Wow, lần đầu tụi bay tham gia sự kiện như vậy mà tụi bay thiết kế quá nhiều mẫu actoy luôn. Sản phẩm tụi bay làm rất là chỉnh chu và rất là chi tiết. Nó làm cho mình thật sự là thấy tự tin hơn rất là nhiều. Đi cái chuyến Thái Lan đó xong, Bull có mang qua Pop Toy Show ở Singapore và gần đây nhất là ở Đài Loan. Thì Bull có lọt vào top 20 Batmail vinh dự được giải khán giả yêu thích nhất. Bull thấy rất vui và tự hào. Sau cái hành trình này thì Bull chợt nhận ra là nếu mà mình không bắt đầu thì mình không biết đến khi nào mình mới bắt đầu được. Đừng có chờ đợi gì hết trơn á, quan trọng là mình phải làm thì mình mới có được những cái thành quả trên cái chặng đường mình đi được. Mình đã rất tự hào về actoy Việt Nam rồi, nhưng mình tin rằng actoy Việt Nam mình sẽ có thể chinh phục những cái sân chơi lớn ở thế giới nữa. Mình là Trần Long Phụng và đó là cách mình vượt trên giới hạn.